Ô, chị Giang đây đâu rồi? Ô, đâu nhỉ? Nhà hai em chơi trong này hả? Con có thấy rổ lau của chú đâu không? Con không thấy hả? Để chú ra ngoài tìm xem nào. Ngồi đấy chơi ngoan nha. Đấy, không có gì. Đồ rau mới để ở đây mà đâu nhỉ? Đây rồi. Mắc dấu đúng không nhỉ? Rồi, biết lấy cả lá che lại dấu này. Ơi, con dấu này của chú đúng không? Đấy. Con dấu rổ rau này hả? Ồ vậy hả? Con không giấu á? Thế sao rổ rau đi ra được kia hay ta? À, rổ rau này có chân đúng không? Đừng mắc ngồi đây nha. Con trông em để chú đi nấu cơm nhá.
Ô, đĩa trứng tôi đây đâu rồi? Ủa đĩa trứng đây đâu rồi? Ô, cái đĩa trứng tôi đây đâu rồi? Ô, đâu rồi nhỉ? Bác ơi! Bác Hốp ơi! Ô, sao diện trứng lại nằm đây Hốp? Hốp bảo con ăn một mình á hả? Rồi một mình ăn hết diện trứng luôn. Đây này chú con ăn nào. Mình ăn hết đĩa trứng này hả? Ôi chà. Rồi xem chú xem bụng con nào. Rồi ơi xem có no căng nào. Ồ cái bụng này có ăn gì đâu. Ồ cái bụng sập lép này mà có ăn gì đâu. Ồ nó không ăn hả? Con không ăn sao cái dĩa nằm đây nhỉ? Ồ em bác vừa ra ngoài rồi đấy hả? Hay là cái đĩa này không phải Hốp lấy á? À thì ra anh mắc cầm vào đây hả?